Hello anh em nhé, cảm ơn anh em trở lại với kênh YouTube của Duy nhé. Ngày mới chúc tất cả anh em thật là vui vẻ nhé. Hôm nay mình sẽ làm một cái video về hướng dẫn các bạn bypass Hello từ XS tới 11 Pro Max nhé. Tiện đây Unlock Tool nó vừa cập nhật cái phiên bản mới cho phép chúng ta bypass Hello nha các bạn nhé. Trước đấy mình đã làm một cái video về hướng dẫn các bạn bypass passcode thì các bạn có thể là sử dụng full sim. Còn các bạn về Hello rồi thì bây giờ Unlock Tool nó đã cập nhật cho các bạn bypass này. Yêu cầu bypass thì anh em vẫn phải có cái mạch Pico 2 này hoặc là mạch RP2350. Bây giờ mình sẽ mở máy tính của mình lên này. Bây giờ mình sẽ kết nối điện thoại với máy tính này. Bây giờ mình sẽ mở bao tool lên. Bây giờ anh em kết nối cắm cáp vào. Bây giờ nó nhận thông tin con máy rồi. Bây giờ hiện tại cái con XS này mình đang ở phiên bản là iOS 18.7.9 nha các bạn nhé. Hiện tại thì nó sẽ hỗ trợ là full iOS cho các bạn đến 11 Pro Max đến 26.6.1 mới nhất nhé. Bây giờ mình sẽ sử dụng cái Unlock Tool này. Bây giờ anh em tải cho mình cái file giam disk. Các bạn vào jQuery, các bạn có thể check iOS bao nhiêu thì các bạn tải file giam disk về. Hiện tại thì con này đang ở iOS 18.7.9 thì mình tải cái file giam disk 18.7.9 nhá. Đây, file giam disk đây. Bây giờ mình sẽ set file vào. Các bạn chọn file chọn đúng với iOS nhá thì nó mới sẽ boot giam disk được. Còn nếu mà anh em chọn không đúng file thì nó sẽ báo lỗi này. Và bây giờ các bạn sẽ vào cho mình cái chế độ DFU nhá. Các bạn mở cái bao tool lên này. Bây giờ các bạn ấn tăng giảm rồi dí nguồn này. Khi nào màn hình tắt đi thì các bạn ghim thêm nút giảm nữa. Rồi đếm trong vòng 5 giây. Rồi các bạn thả nguồn ra dí giảm. Nó sẽ văng vào DFU này. Hoặc các bạn nào lười vào cái chế độ này thì các bạn có thể là mua cái mạch mới. Người ta sẽ hỗ trợ các bạn vào jQuery hoặc là DFU luôn. Bây giờ mình vào DFU rồi. Bây giờ các bạn sẽ chuyển mạch này. Nó sẽ cái mạch mới thì các bạn sẽ hỗ trợ là vào DFU vừa chuyển chế độ Line 8 luôn nhé. Bây giờ các bạn sẽ mở lấy cái mạch của các bạn này. Các bạn sẽ cắm cáp vào. Đó, các bạn cắm vào này. Đây các bạn chờ xem này. Cái bóng nó nháy, nó xanh đứng yên là được nhé. Rồi các bạn rút ra rồi các bạn lại cắm lại cái cáp kia vào. Rồi các bạn boot giam disk cho nó. Đó, các bạn cắm vào. Rồi các bạn ấn xem driver này. Nó có bị nhảy lên lead USB không thì các bạn chuyển nó xuống nhé. Bây giờ các bạn sẽ ấn boot giam disk cho mình này. Đó, bây giờ các bạn chỉ chờ nó chạy thôi. Phần này thì có máy tính nó nhanh, có máy tính nó rất là lâu. Nên là các bạn chờ nhé, xem driver nó lỗi ở đâu thì các bạn sửa driver cho nó. Không sửa thì nó sẽ báo lỗi fail hoặc là nhiều cái lỗi sending khác nha. Nên là các bạn cái phần giam disk này các bạn để ý cho mình cái phần driver. Xem nó có nhảy hay báo lỗi gì, nó có chấm than thì các bạn phải xử lý ngay. Không thì các bạn giam disk thì nó sẽ lỗi. Nhiều người nhắn tin cho mình toàn là giam disk lỗi không boot được, hoặc là đến cái phần sending logo ấy thì là nó báo fail. Thì các bạn để ý cho mình là cái driver nhé. Đó, phần này các bạn chờ nó chạy thôi. Bypass Hello thì nó sẽ đơn giản hơn. Bây giờ các bạn ấn giam disk cái các bạn không phải trên CD như cái A9. Còn cái phần A12, A13 này thì các bạn chỉ cần boot giam disk xong các bạn ấn bypass Hello là xong. Đấy, giam disk nó đã chạy rồi nha các bạn nhé. Đó, các bạn xem driver nhé, để ý driver này. Đấy, nó chạy xong như này, nó báo ok này.
báo ok rồi các bạn sẽ ấn bypass hello cho mình. Phần này thì các bạn không cần tạo wifi ở như cái bọn A8, A9, A10, A11 kia. Các bạn chỉ cần ấn bypass hello là ok, nó sẽ khởi động lại. Khởi động lại thì các bạn vào thử hết chức năng xem có lỗi chức năng gì không. Nếu mà lỗi camera Face ID thì các bạn có thể làm lại để fit camera cái dòng dưới cái dòng bypass hello kia nhá các bạn nhé. Nó đã báo lỗi Face này. Bây giờ mình sẽ tắt cam, test cam cho các bạn xem này. Đấy, hiện tại cam là nó tối thui nha các bạn nhé. Cam trước thì nó vẫn ok này. Đây, iPhone XS đây nha các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ vào lại DFU để mình fit cái camera cho các bạn nhé. Bây giờ các bạn lại thao tác lại cái bước vừa nãy. Các bạn sẽ vào lại DFU, xong các bạn lại cắm vào cái mạch kia để các bạn chuyển sang USB Lite 8 nhé, để có thể là boot RAM disk được. Và bạn nào có nhu cầu không biết làm cái này từ xa ấy, thì có thể nhắn tin cho mình để mình làm cho. Nhưng mà yêu cầu là anh em phải có cái mạch này thì mình mới hỗ trợ làm từ xa được. Còn nếu mà các bạn không có cái mạch này ấy, thì các bạn có thể gửi máy lên trực tiếp cho mình làm cho các bạn. Khi nào mình làm xong mình sẽ gửi lại xuống cho các bạn. Các bạn nhận hàng kiểm tra đúng ok thì các bạn thanh toán cho ship. Mình hay làm thế rất nhiều. Nó bóng nó xanh rồi thì các bạn sẽ cắm lại. Nó chỉ khác nhau mỗi cái bước là chuyển đổi này thôi. Những cái dòng đời chip trước ấy thì là các bạn có thể là BND, DFU chuyển sang driver nó sẽ hỗ trợ sẵn. Nhưng mà bây giờ từ dòng A12, A13 nó sẽ phải qua cái mạch này để chuyển đổi. Với các bạn phải để ý cái driver này cho mình nhá. Nó rất là hay lỗi cái driver ở cái đoạn này này. Nên các bạn để ý cho mình. Nhiều người các bạn không kiểm tra đúng cái file RAM disk ấy, thì các bạn phải tải đúng. Các bạn phải check iOS xong tải đúng cái file RAM disk, không thì RAM disk nó cũng báo lỗi thôi. Bây giờ các bạn chỉ cần fit camera là xong thôi. Tại vì bây giờ các bạn hỗ trợ iOS full nên là những cái dòng các bạn trước, những cái bypass những lần trước ấy, nó bị văng hello hoặc là văng active ấy, hoặc là nó báo hoàn tất cập nhật ấy, từ XS tới 11 Pro Max ấy. Các bạn muốn bypass lại ấy, thì có thể gửi máy lên trực tiếp cho mình. Hoặc là các bạn bỏ tiền ra, các bạn lên Shopee hoặc là những cái trang khác, các bạn đặt cái mạch về thì mình sẽ hỗ trợ các bạn. Các bạn có mạch rồi thì mình sẽ hỗ trợ chuyển đổi để nạp boot cho các bạn luôn. Bây giờ nó chạy xong rồi, các bạn sẽ ấn chọn là fit camera Face ID này. Đấy, fit xong rồi, bây giờ nó sẽ khởi động lại máy thôi. Bây giờ các bạn chờ máy lên là khởi động và sử dụng bình thường thôi. Cái chức năng này bypass hello này là sử dụng không sim nha các bạn nhé. Nên là các bạn đừng lầm tưởng là bypass hello này dùng được full sim. Với điều kiện là các bạn phải đang ở passcode và cắm sim vào, có thể gọi đến và nghe được thì mới có thể là bypass full được nhé. Đấy, chiếc máy đã khởi động lên ok rồi, mình đã fit xong rồi. Bây giờ mình sẽ vào lại cho các bạn xem này. iPhone XS này 18.7.9 này. Bây giờ mình sẽ vào lại cam này. Đó, cam đã hoạt động lại trở lại bình thường nha các bạn nhé. Video của mình đến đây là kết thúc nhé. Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình một like, một đăng ký kênh nhé. Và bạn nào có nhu cầu bypass máy hoặc là mở khóa iCloud từ xa
thì có thể nhắn tin cho mình sẽ hỗ trợ làm cho các bạn từ xa nhé. Hẹn gặp lại các bạn những clip tiếp theo nha. Bye bye.